Bao năm bên nhau không mong cao sang, chỉ mong ngày kết duyên cao trầu. Mong cho mai sau ta luôn bên nhau, nghĩa vợ chồng sắc son bền lâu. Từng ngày em ngóng trông, trông ngóng đến ngày em về làm dâu má anh. Đừng buồn, đừng rầu, đừng lo, có em đây mà em hiền. Ba em không khó, anh có chi lo. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây, quên hết nỗi lo, ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây. Ba em khoái anh rồi, em không lấy anh em làm sao. Anh là trai biết đường, em là dâu hiền ngoan, hai ta sống bên nhau quên hết bao muộn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, thương thì nói là thương, là em nói nghe em thương anh lắm lo mình ơi. Cưới hồng chốt nha, yêu đương cho lắm rồi cũng chia tay à. Đã là duyên thôi mình sẽ cái phận, bên nhau tuổi trẻ đến già không hối hận. Anh yêu em ba chưa dễ ẹt, ai nói mà không được như anh nè. Lấy anh hôn chầu cao anh đưa tới dạm hỏi em về rồi chọn ngày lành. Xe hoa váy cưới dọn dẹp cửa nhà đón mừng cô dâu mới, nào là rượu hồng, này là nhẫn cưới, gói gọn tình mình chân thành tuổi đôi mươi. Cầm tấm thiệp hồng xe duyên kết lối, tên chúng mình có cả ngày thành đôi. Cổng cưới hoa vàng ngập tràn cho ngày cưới, chỉ chờ anh rước nàng từ Sài Thành về nhà rồi. Rộn ràng ngày thành hôn của đôi ta, cô chú bác gì sau ngày hôm nay có thêm cháu dâu luôn nha. Chần chờ làm gì chồng ơi, tới luôn anh cứ chơi hết mình, xinh quá thì có em lò. Đám cưới tưng bừng ngập tràn làng trên sông dưới vui mừng. Ba má hai bên nâng ly chúc nhau vui hòa chung. Về là về bên anh, băng qua cánh đồng xanh, đồng xa chấm chứa tình em trong một đời dành cho anh mãi. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây, quên hết nỗi lo, ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây. Mà em khoái anh rồi, em không lấy anh em làm sao. Anh là trai biết đường, em là dâu hiền ngoan, hai ta sống bên nhau quên hết bao buồn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, thương thì nói là thương, là em nói nghe em thương anh lắm lo mình ơi. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây, quên hết nỗi lo, ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây. Mà em khoái anh rồi, em không lấy anh em làm sao. Anh là trai biết đường, em là dâu hiền ngoan, hai ta sống bên nhau quên hết bao buồn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, thương thì nói là thương, là em nói nghe để em thương anh lắm đó mình ơi. Kiều quá với anh, đời này được có bao lâu, yêu mình em mãi thôi. Họ hàng mình kết thông gia, ông bà ta sẽ vui. Thiệp hồng ngày cưới trao tay, ta sẽ xứng nhau mình ơi. Còn ông từ làng bên đã kết hôn kìa, em ok là anh sẽ rước em về. Mình thừa ba má tính cái chuyện trầu cao, một lòng son sắc nguyện trọn đời mình bên nhau. Xinh tươi hồn nhiên lứa tuổi trăng tròn, anh 25 tuổi xuân cũng đã hao mòn. Bảo phong ba chẳng lo, ta sát giai kề, thật tha chất phát đầm tình chàng trai quê. Còn gì mà tính em ơi, thôi lên kiều quá với anh, đời này được có bao lâu, yêu mình em mãi thôi. Họ hàng mình kết thông gia, ông bà ta sẽ vui. Thiệp hồng ngày cưới trao tay, ta sẽ xứng nhau mình ơi.
Quê hương anh đồi xanh bát ngát yên bình, quê hương em cỏ hoa thơm ngát hương tình. Xe tôi duyên thành đôi hai đứa chúng mình, mang kiều hoa anh tới đưa nàng mà về dinh. Em xinh tươi hồng như lứa tuổi trăng tròn, anh 25 tuổi xuân cũng đã hao mòn. Bảo phong ba chẳng lo ta sát giai kề, thật tha chất phát đầm tình chàng trai quê. Còn gì mà tính em ơi, thôi lên kiều quá với anh. Đời này được có bao lâu, yêu mình em mãi thôi. Họ hàng mình kết thông gia, ông bà ta sẽ vui. Thiệp hồng ngày cưới trao tay, ta sẽ xứng nhau mình ơi. Quê hương anh đồi xanh bát ngát yên bình, quê hương em cỏ hoa thơm ngát hương tình. Xe tôi duyên thành đôi hai đứa chúng mình, mang kiều hoa anh tới đưa nàng mà về trên. Còn gì mà tính em ơi, thôi lên kiều quá với anh. Đời này được có bao lâu, yêu mình em mãi thôi. Họ hàng mình kết thông gia, ông bà ta sẽ vui. Tiệp hồng ngày cưới trao tay, ta sẽ xứng nhau mình ơi. Mình cùng tay nắm tay, thẹn thùng hay hay hứa sẽ yêu và thương nhớ.
teo teo teo. Thấy em lén lút trèo leo, lòng đã thương em, yêu em muốn bên em nhiều. Hồi đó cứ như mình hay, nhớ thương nhớ trong đêm ngày mà được đâu. Ngày chờ ngày đưa đón, đưa em về nhà kết thông gia. Ngày chờ ngày ấy tới, muốn em là con dâu trong nhà. Ngày chờ ngày đám hỏi, ủa gia đình mình biết nhau chưa, để tim anh thương. Ngày chờ ngày đưa đón, vết son hồng để đó anh trong. Ngày chờ ngày thương nhớ, gia xứng hô ta là vợ chồng. Ngày chờ ngày anh chờ, lòng bồi hồi một chút ngu ngơ, ngỡ như là lần đầu. Và thưa hai bên chuyện tình, ngày này từ lâu là điều mong của chúng mình. Chọn vẹn tình duyên nên duyên vợ chồng nè, lòng chẳng còn mong gì ngoài trăm năm cho tròn. Thờ bé tí teo teo teo, thấy em lén lút trèo leo, lòng đã thương em, yêu em muốn bên em nhiều. Hồi đó cứ như mình hay, nhớ thương nhớ trong đêm ngày mà được đâu. Ngày chờ ngày đưa đón, đưa em về nhà kết thông gia. Ngày chờ ngày ấy tới, muốn em là con dâu trong nhà. Ngày chờ ngày đám hỏi, ủa gia đình mình biết nhau chưa, để tim anh thương. Ngày chờ ngày đưa đón, vết son hồng để đó anh trông. Ngày chờ ngày thương nhớ, gia xứng hô ta là vợ chồng. Ngày chờ ngày anh chờ, lòng bồi hồi một chút ngu ngơ, ngỡ như là lần đầu. Ngày chờ em còn gì hơn, ngoài đời mong từ em một cái gật đầu. Giờ cũng đã được thành gia, chuyện tình ta cả đời mong nhớ. Ngày đó đã đến rồi, ngày đón em đi. Ngày đó anh đã chờ để kế bên khi. Nhiều lúc em thấy cần thì đã có anh kề bên yêu thương. Ngày chờ ngày đưa đón, kết thông gia. Ngày chờ ngày ấy tới, muốn em là con dâu trong nhà. Ngày chờ ngày đám hỏi, ủa gia đình mình biết nhau chưa, để tim anh thương. Ngày chờ ngày đưa đón, đón em. Ngày chờ ngày thương nhớ, nhớ em. Ngày chờ ngày anh chờ. Chào cho em thâm thiết tự như biển lớn, yêu con sóng dâng trào. Đêm về anh hay ngắm nhìn lên bầu trời trên cao, thầm mò vì sao chừng nào con lấy được nàng. Và anh chốt xong xuôi không phải tính tới lui, liều một phen đi ra gặp em ngỏ lời cầu hôn. Cầu mong em cho anh ôm hôn để thiệp mừng mình chốt luôn. Em thẹn thùng làm anh vui quá chừng. Ngựa phi anh qua anh lớn anh, kỳ hoa cùng anh đã sẵn sàng. Mang theo câu chầu xin lễ, ngày đôi mình anh duyên phu thế. Từ đây cây đắng măng nồng sẽ có đôi vai anh gồng. Rồi nhau ơi tiếng gia chồng suốt đời em. Anh chào cho em thâm thiết tự như biển lớn, yêu con sóng dâng trào. Đêm về anh hay ngắm nhìn lên bầu trời trên cao, thầm mò vì sao chừng nào con lấy được nàng. Và anh chốt xong xuôi không phải tính tới lui, liều một phen đi ra gặp em ngỏ lời cầu hôn. Cầu mong em cho anh ôm hôn để thiệp mừng mình chốt luôn. Em thẹn thùng làm anh vui quá chừng. Ngựa phi anh qua anh lớn anh, kỳ hoa cùng anh đã sẵn sàng. Mang theo câu chầu xin lễ, ngày đôi mình anh duyên phu thế.
xin thông báo luôn ở dưới trò hội đồng tương tộc mình ha, một chút xíu nữa là sau 26 cái đứng ở dưới này là xá ngược lên trên đi chứ bây giờ lên cái đất thằng cô dâu lên. Hình lòng nguyện ước trăm năm thành đôi, giờ mình cùng tính nguyện, ôi trời ơi, dồn rồi.
Trời ơi, chào con này. Rồi xong quay ra đây chế cho bằng con Tâm Bảo đi. Sau này đến bằng thần lễ tham quan. Để đi ăn các nước, ăn đồng bào, ăn chiến sĩ, những người đã mất mát và đã hy sinh cho ta để giành độc lập mà nay được hạnh phúc. Nay nhờ ơn những người đó mà được sinh viên của hai đứa mà thành công mà chú Đông của bà đứng lên cho cháu làm lễ. Chào đơn giá, chào bọn đi, Chính ơi. Bắt qua chào đơn giá, chào bọn đi. Rồi ra đây là đến làm lễ ông bà. Tôi mở cái khai nãy đâu rồi? Cái khai đâu? Đây giờ mời bây giờ cái là ông nội bà nội ông ngoại bà ngoại sắp có đây rồi, thôi ông bà năm đại diện cho bên nội cái đây. Rồi tôi ra thế đại diện cho. Hai ông cũng đi. Hai ông cũng đi đi, hai ông cũng đi đi, hai ông cũng đi, cũng đi giùm con cái chân thành nha. Rồi. Đi đi mà đủ thôi, tôi lấy cái con cháu mà giúp cho nó. Cho nó giống như mình, tôi đang đồng đồ bạc chứ không phải đồ đồng á. Không bà, đây là tới bệnh của mẹ. Rồi đưa cho bác hai thế. Cho hai đứa đưa đứng rồi. Bác ghế sát vô tầm luôn nha, cười tươi à. Rồi. Rồi uống đây. Bên này xin cái bộ hình của chụp hình của bà dạ. Luôn nha, cô chụp hình ơi. Rồi xác là bên chủ rể nè, dạ đúng rồi. Rồi. Đúng rồi em đi đó. Rồi ok ạ. À. Rồi ổn. Rồi bây giờ bác chú cô cậu gì vậy? Có ai không? Không có đại diện luôn không? Để đi. Tôi đại diện là xong. Rồi gì đây Dung ơi. Rồi anh chị cũng xong luôn. Cô bác chế rồi, anh chị thì đâu đi rồi đấy. Chế luôn chứ sao? Giờ này tôi cũng xin nhường lại cho bên nhà tài. Thay mặt cho họ nhà trai, cũng xin kính trình với họ nhà gái. Tôi xin làm cái lễ rước dâu và đồng thời cũng kính thỉnh họ nhà gái vui lòng đưa cháu về quê chồng cùng với họ nhà trai chúng tôi một buổi lời thân mật trình lên thân chào mời ông năm ông ba phải uống cho hết. Năm giờ anh vô thì được mua dễ ta không đi. Bây giờ cái này đổ vô đâu lại đi cho lộn. Để gì? Hồi nãy ra không đổ bây giờ về chắc cũng vậy đó. Em là cô dâu đẹp xinh trong ngày vô quy đôi mình đùng đoàn rộn ràng tiếng pháo anh rước em về dinh cột chặt sợi dây tơ duyên bằng chữ thương chữ tình tuyệt vời hạnh phúc khi ta đón một thằng con xinh. Anh đẹp trai em thì đẹp gái ta đến bên nhau đâu có gì là sai xóm dưới làng bên ai cũng hỏi thăm bao giờ hai đứa mày tính chuyện trăm năm. Em gật đầu đồng ý là anh cưới luôn liền tay chờ để lâu ngày rồi lắm kế em pha tính anh chất phát thật thà thương em thương nhất mà mình về thứ ba thứ má để hai nhà kết tình thông gia. Em là cô dâu đẹp xinh trong ngày du quy đôi mình đùng đoàn rộn ràng tiếng pháo anh rước em về dinh cột chặt sợi dây tơ duyên bằng chữ thương chữ tình tuyệt vời hạnh phúc ta đón một thằng con xinh. Alo, đang làm gì á? Rảnh không? Nói chuyện chút coi. Đêm qua anh nằm chìm bao mơ thấy một chuyện tưởng chừng như có thật. Ủa là trời hú hồn anh tỉnh dậy mồ hôi đầm đìa khuôn mặt anh tái ngắt. Anh thấy là em đang đi với thằng nào?
ta đến bên nhau đâu có gì là sai. Cái gì nữa? Xóm dưới làng bên ai cũng hỏi thăm. Ê, bao giờ hai đứa mày tính chuyện trăm năm? Em gật đầu đồng ý là anh cưới luôn liền tay, chờ để lâu ngày rồi lắm cái gì em pha. Tính anh chất phát thật ta, thương em thương nhất mà. Mình về thứ ba thứ má để hai nhà kết tình thông gia. Em là cô dâu đẹp xinh trong ngày du quy đôi mình. Cùng đoàn rộn ràng tiếng pháo anh rước em về dinh. Cột chặt sợi dây tơ duyên bằng chữ thương chữ tình. Tuyệt vời hạnh phúc khi ta đón một đàn con xinh. Ngày vui du quy mình cùng càng chén nâng ly. Trao nhau nụ hôn chiếc nhẫn phu thế diệu kỳ. Trên dưới hai nhà ai cũng quá xa là vui. Dẫu cho bao tố phong ba mình cùng sớt chia ngọt bùi. Em là cô dâu đẹp xinh trong ngày du quy đôi mình. Cùng đoàn rộn đàn tiếng pháo anh rước em về dinh. Phục chặt sợi dây tơ duyên bằng chữ thương chữ tình. Tuyệt vời hạnh phúc khi ta đón một đàn con xinh. Lễ bái ông bà nội ngoại và phụ mẫu hạnh.
Thần thiết đi, lễ bái bác chú cô cậu dì dưỡng giả trị với mẫu cùng bên ngoài. Thần thứ năm là chấm dứt chương trình hành lễ. Chúng tôi là quý tộc cũng kính nhờ đại kiếp hôn lễ được cử hành trong bầu không khí trang nghiêm trọng thể. Cuộc lễ tân hôn được tiến hành theo cung cách trình tự sau đây. Phần thứ nhất là lễ thượng hương bái yết từ đường và ngôi tam bảo. Trước hết xin trân trọng kính mời nam chủ hôn và nữ chủ hôn tiến vào bàn thờ từ đường để làm lễ. Mau ngày vui đến gần
chưa tràn chuyện tình đôi mình. Môi hoàng dịu dàng cô dâu ly, chú rể ly. Quỳ đi cưng. Chú rể nói tới à. Nhận một tay ơi, nội ơi, nhận một tay à. Chú rể nói tới qua ông nội nè, đúng rồi. À, nhận một tay, nhận tay trái giùm con đi nội. Bà nội nhận tay trái giùm con nha nội. Đúng rồi đó. Dạ đúng rồi. Nội nhìn máy giùm con nội, nội nội nhìn máy giùm con nè. Để tay bên đó dạ đúng rồi đó. Đúng rồi. Dạ rồi. Rồi hát bài cũng ly vô. Đúng rồi, ừ. Dạ rồi, con cháu cũng đi ngoài. Ôi. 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 Ôi.
một lớp. Rồi đứng dậy xá lễ luôn. Rồi hai con đứng dậy xá hai xá. Đi ra là lại hai lại. Lớp. Rồi lớp. Tiếp theo là phần lễ bái thụ của mạng của thần nhân dân. Xin trân trọng. Của mạng thiết lập sửa cái. Rồi nhận vụ. Rồi nhìn về mấy ảnh giùm con nha cô. Nhìn về mấy ảnh giùm con nè. Cười tươi, gia đình mình cười tươi lên nè. 1, 2, 3. Rồi đứng dậy xá lễ luôn. Rồi mời vui lòng tiến vào dù chúng đồ để đo ngay giáo là lễ xin trân trọng kính mời bá tướng vô họ gì vậy là đại diện bên nội đường các bạn vui lòng tiến vào dù chúng đồ để đo ngay giáo là lễ xin trân trọng kính mời đứng đi rồi đứng rồi đứng bà Bảy ngồi ghế trong giùm con đi, ngồi qua cái ghế bên trong. Đà, dạ đúng rồi. Rồi. Rồi nhìn máy giùm con bà Bảy ơi, bà Bảy ơi nhìn máy giùm con nha. Rồi nhìn máy hai tay. Rồi. Rồi nhận gụ đi chú nhận gụ đi chú. Rồi nhìn máy giùm con nè chú, cô dâu đứng sát qua đây, cô dâu đứng sát qua con nè, sát qua con. À đúng rồi đó. Rồi nhìn máy nha, cười tươi rồi ok ạ. À. Rồi. Dạ rồi cậu. Rồi bước ra tiếp theo. Rồi nhận rượu đi chú, cho con bé đứng trước nè, cho con bé đứng trước đây. Đứng bên đây nè, cho con bé. Chúc cho mình kìa. Rồi nhận rượu nè cô, nhìn máy nè cô, dâu xoay mặt ra. Chú để đứng xa ra, nhận một tay nè chú nhìn cầm tay trái, đưa tay phải chứ. Cầm tay phải, không tay phải, tay phải. Chú cầm tay phải, con tay trái tay phải ra. Rồi ok. Rồi. Rồi. Ai là con tháo của nhà chú rể? Chạy, chạy ra quải một bên, quải một bên. À, còn ai nữa vô luôn hả? Còn ai nữa vô luôn? Rồi đi. Anh em sáng vô anh. Chúc cô nè. Rồi nhận một tay thôi. Anh hai đó. Chịu chút. Rồi
Có lẽ ra vô trong nhìn tí xíu nha. Đúng rồi đó. Sang sang nói tên trước. Nói đó tên trước cho mẹ chạy chạy. Kêu như là anh chị chạy chạy. Rồi máy anh à. Máy anh ơi. Hello hello hello. Tốt không? Chẳng chịu nổi. Cái này phải cho ai đi. Vô cùng tốt đẹp nhưng không kém phần trang nghiêm trọng thể. Và buổi hạnh mộ hôm nay, quý tư tập của Cầm Quang chúc dứt tràn thánh hỷ. Và buổi nhân dịp buổi tân hôn của hai cháu ngày hôm nay, với tấm lòng chân thành của nam chủ hôn, không bao giờ lãng quên trong mai hậu và vẫn nhớ ơn sâu đậm đời đầu. Phương hôn có câu tốt lòng hơn trăm lượng, khó mặt đáng ngàn vàng. Và cũng nhân dịp buổi tân hôn của hai cháu ngày hôm nay, riêng tôi chúc cho hai cháu được tội nguyện bởi có câu trai vui lòng đạo ngọc lam điền, gái an phận gieo cầu cho xứ bạn. Và tôi cũng xin cầu chúc cho hai cháu dĩ vui lòng miễn chấp. Xin thành thật cảm ơn. Buổi lễ đến đây đã chấm dứt, xin kính chào quý vị. Buổi lễ diễn ra ở bên nhà trai cũng là không. Tôi xin thay mặt cho bên nhà gái
thầy cũng có câu lời trước hết là xin chân thành cảm ơn bên nhà trai đã cũng là tiếp theo chương trình là lời nói của bên họ là gái bên nội nhà trai thì chúng tôi xin quá khích lệ cũng xin trân trọng kính mời tôi thay mặt cho họ nhà trai cũng xin kính mời họ nhà gái cùng quan yên hai họ cũng ngồi ra bàn dùng bữa cơm thay mặt với họ nhà trai chúng tôi xin trân trọng kính mời. Năm này quê ta quá chịu chơi, tiếng nổn vang ai đám cưới qua mời. Thì khăn đóng áo dài đi nhậu ghé mừng cô sáu đầu xuân thêm chú rể. Bên gia đình anh tám có cô dâu, hai ông bà hạnh phúc hết như nhau. Hai té đẹp đôi thì cô chú cũng đẹp lòng. Chén rượu này tôi xin chúc cho đàn trai, chén thứ hai tôi xin chúc cho đàn bà. Nè nè anh Tám tôi mời anh một chén, nè cô sao cùng ly ta rót rèn. Riêng ly này tôi chúc trao tầng la, riêng ly này tôi chúc khai giai nhân, chúc hết làng ta đều ăn tết cái rần rần. Xin mời cô bác ta cùng giải khát cứ uống mừng xuân sang quê mình khang trang. Tưng bừng gà cưới khiến chúng tôi cũng rộn ràng. À, cô nào ở quá, anh nào mà ở giá năm mới mừng ăn ra. Tôi thề sống pha qua nhà mai mối cho ấm thêm cái tình già. Uống ly này ly tôi hết rồi đây, đám cưới vui ai đâu có là đầy. Nè anh Tám nhìn hoài chi chỉ sao dạ, cùng ly với bà xuôi đi cái đà. Xuân năm này anh đám cưới cho con, sang năm rồi anh cưới tiếp cho vui. Xuân của lòng ta là không có tuổi già. Vô đi vô đi, ngồi chiêu buồn quá vậy. Uống đi nè, uống như tôi nè, một hai ba vô. Chén rượu này tôi xin chúc cho đàn trai, chén thứ hai tôi xin chúc cho đàn bà. Nè nè anh Tám tôi mời anh một chén, nè cô sao cùng ly ta rót rèn. Riêng ly này tôi chúc trao tầng la, riêng ly này tôi chúc khai giai nhân, chúc hết làng ta đều ăn tết cái rần rần. Vô xin mời cô bán ta cùng giải khát cứ sáng quê mình khang trang. Từng bừng gà cưới khiến chúng tôi cũng rộn ràng. À, cô nào ở quá, anh nào mà ở giá năm mới mừng ăn ra. Tôi thề sống pha qua nhà mai mối cho ấm thêm cái tình già. Uống ly này ly tôi hết rồi đây, đám cưới vui ai đâu có là đầy. Nè anh Tám nhìn hoài chi chỉ sao dạ, cùng ly với bà xuôi đi cái đà. Xuân năm này anh đám cưới cho con, sang năm rồi anh cưới tiếp cho vui. Xuân của lòng ta là không có tuổi già.
năm rồi anh cưới tiếp kế cho vui. Xuân của lòng ta là không có. Xin ông Hoan chào đón tất quý vị quan khách đã có mặt trong buổi lễ tân hôn của chú đệ Thế Vị sánh duyên cùng với dâu Bích Thùy. Và Ngọc Đình cũng xin thay mặt cho gia đình cùng gia đình sáng thanh sang cùng dịch vụ nấu ăn tám chập xin gửi đến toàn quý vị lời kính chúc sức khỏe, lời tiếp đón nồng hậu và lời chào mừng đặc biệt nhất. Tất cả quý vị khách quý, tình yêu luôn là một đề tài rất đẹp và lãng mạn. Nhưng bên cạnh sự lãng mạn ấy, tình yêu còn là một kho tàng bí mật mà không có ai có thể hiểu hết được về nó. Nhưng có một điều trong tình yêu, ác hẳn chúng ta sẽ đồng cảm với nó. Đó chính là khát vọng của tình yêu. Mà khát vọng của tình yêu của con người thì không bao giờ thay đổi. Hôn nhân luôn là lời hứa cao nhất trong tình yêu. Khi chú đệ Thế Vị và cô dâu Bích Thùy đã nhận ra rằng không thể thiếu một nửa kia của cuộc đời và cả hai nguyện làm cho nhau trở nên tốt đẹp hơn, hoàn thiện hơn. Ngày hôm nay đây, tất cả chúng ta có mặt trong một tiệc âm cung thế này cũng bởi một lý do duy nhất, đó chính là chúc mừng hạnh phúc cho đời bạn trẻ năm nay. Kính thưa quý vị, trong ngày vui trọng đại như hôm nay, chắc chắn không thể thiếu đại diện chủ hôn hai bên gia đình, những người đã mang đến cho chúng ta hai nhân vật đẹp nhất, hạnh phúc nhất. Về phía họ nhà trai, Ngọc Đình cũng xin trân trọng kính mời ông Nguyễn Pha Trang và bà Lê Thị Tuyết Mai là song thân của chú đệ Thế Vĩ. Xin kính mời ông bà đại diện họ nhà trai bước lên sân lễ. Xin kính mời quý vị khách quý. Về phía họ nhà gái, Ngọc Đình cũng xin trân trọng kính mời mẹ của cô dâu bà Phạm Thị Kim Loan cùng với bác hai của cô dâu Bích Thùy. Xin kính mời tất cả quý vị khách quý một tràng pháo tay thật lớn cho đón đại diện họ nhà gái chúng tôi ngày hôm nay. Vâng, ngay bây giờ xin kính mời tất cả quý vị khách quý hãy dành một tràng pháo tay thật lớn, thật dòng và thật dài chào đón được tình làng và tình yêu nhân đẹp nhất, hạnh phúc nhất và lộng lẫy nhất, đó chính là chú đệ Thế Vị và cô dâu Bích Thùy. Xin kính mời được tình làng và tình yêu nhân hãy tiến lên lễ đài hạnh phúc. Anh trai cướp bạc đưa nằm về như chàng ơi cho tiếp tờ cùng đời đò tiếp chiều mặn nồng tiếp cam. Và đó cũng là thông điệp của cô dâu và chú đệ anh làm cho nhau trong ngày hạnh phúc hôm nay. Giải quyết là oui les joies et tous les peines. Oui pour les joies qui enchaînent et des larmes de joie et j'entends en moi mon pays. Quý vị khách quý, hiện diện trên sân khấu của chúng tôi giờ đây, nhà gái hân hoan mừng rể quý, nhà trai hững hờ đón dâu hiền, hai bên cha mẹ sum vầy, anh đi làm rể, em về làm dâu. Và ngay bây giờ đại gia thân thương của chúng tôi xin gửi đến quý vị một lời chào để tri ân tấm lòng quý vị đã không ngại đường xa xa xôi đến đây tham dự ngày vui trọng đại hôm nay. Một lời chào bắt đầu. Hôm nay là ngày 27 tháng 10 năm 2024, nhằm ngày 25 tháng 9 âm lịch năm Giáp Thìn, và chúng tôi cũng xin long trọng thông báo gia đình ông Nguyễn Pha Trang và bà Lê Thị Tuyết Mai đã chính thức kết tình thông gia với gia đình ông bà Phạm Thị Kim Loan. Chúng tôi rất là vinh dự khi được thay mặt hai bên gia đình cùng như cô dâu và chú rể xin gửi lời cảm ơn chân thành đến tất cả quý vị khách quý đã bất chấp thời gian quy bầu của mình đến đây tham dự ngày vui trọng đại hôm nay. Xuyên diện đông đủ và đầy yêu thương của tất cả quý vị là món quà vô cùng ý nghĩa dành cho nhân vật chính cùng như niềm vui và niềm vinh dự cho hai bên gia đình. Ngay bây giờ không để quý vị phải chờ đợi lâu hơn nữa, xin kính mời cô dâu chú rể chúng ta hãy tiến đến thắp ly và cùng bật nắp sân banh để kỳ quân hạnh phúc đến đời. Xin kính mời hai bà. Chàng ý thiếp
mặn nồng bên nhau, cùng chung bước đến mai sau. Thủy chung chung thủy sắc màu tình yêu. Và thay đổi thứ nhất, Ngọc Đình cũng xin kính chúc cho tình cảm của hai bạn mãi mãi đâm đầy. Chữ tình từ nay đôi lứa nên duyên thấm, hạnh phúc trăm năm đến bạc đầu. Và tình đầu thứ hai, Ngọc Đình cũng xin kính chúc cho tình cảm. Sức khỏe của mẹ, mong cha mẹ luôn luôn được nhiều sức khỏe và sống mãi bên đời với chúng con. Phải sống thế nào để mẹ được vui? Cha mẹ cả mấy năm chỉ mong cho ta luôn khôn ngoan, chỉ mong và cùng ly với nhau để thắt chặt tình thông gia. Xin kính mời tất cả quý vị khách quý hãy rót và rót thật tình ly, nâng ly lên hô thật to vũ thật cành để chúc mừng hạnh phúc cho đôi bạn trẻ ngày nay. Sau 3 tỷ điểm 1, 2, 3 vô, mời quý vị đến đây nè. Văn Công Định cũng xin kính chúc cho bạn chúng thông gia chúng ta từ đây đã có đề hiền và dầu thảo. Bây giờ Ngọc Đình xin mời đại diện hai họ hãy bắt tay nhau và chờ với bạn tiệc cùng tiến hành việc. Cuộc đời đâu xa
được. Ông già anh thích chơi lan đột biến, còn má của em tay chơi cá coi. Lúc ở không đánh bài tuyết sắc với mấy bờ trên cô Racing Boy. Canh chua cá lóc mà anh ăn không ngán thì em nguyện nấu cho anh cả đời. Nhưng mà lên tháng thì anh không được giấu để em sắm vàng như vậy mới lời. Anh cũng không có chiếc G63, tài sản của anh là quay em ra. Chiều chiều chở em đi mua cà rá ngon ngà cầu hát tích tình tình ta. Xe bom nhìn nhau tới sáng. Ở nhà lá có nhiều hoa, ta bên nhau vô cùng nhau hát ca. Rủ ba má rồi ta cùng nhảy được cha cha cha. Thưa má thưa ba, anh muốn dắt em đi về nhà. Nên mối lương duyên đem trầu cao nhà anh ghé qua. Hai chữ thông gia cho chúng ta kết duyên thành đôi. Thiệp hồng du quy thầy bối phán giờ lạnh đến rồi xong luôn. Anh hứa với em sẽ cố gắng chăm lo mần ăn. Anh rất thương em, ba mẹ em không cần lo lắng. Giúp giá bao năm nhưng lòng anh chẳng thấy khó khăn. Để thằng con anh nó chào đời sẽ không nhọc nhằn. Giờ trong tình nghĩa trước sau, giàu nghèo ta luôn có nhau. Cuộc đời cần có chi đâu, chỉ mong ta sẽ đông nhiều con cháu. Chẳng cần những thứ cao sang, chỉ hạnh phúc nên ta chẳng đang. Vì một nhà vui lắm em ơi, một túp lều tranh có rất nhiều gì em ơi. Giờ trong tình nghĩa trước sau, giàu nghèo ta luôn có nhau. Cuộc đời cần có chi đâu, chỉ mong ta sẽ đông nhiều con cháu. Chẳng cần những thứ cao sang, chỉ hạnh phúc nên ta chẳng đang. Vì một nhà vui lắm em ơi, một túp lều tranh có rất nhiều gì. We'll be right back.
chị bé ơi em đừng đi đâu, mình nên mình đến với nhau đi, cuộc tình mình giờ ấm no tự do. Ba má anh đã kêu tao mà cô dính ai tiền tao sẽ lo. Hồi quá tuyệt vời tụi mình là nhất trên đời. Thành tâm khấn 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 tạ ơn đấng trên đã cho con một cô gái xinh ơi. Vui lên đi vì không có đành lo chi, thế gian bao người giờ đâu mấy khi được cười. Hai ba vô đi khắp thế gian này chơi, em muốn đi đâu anh cũng chiều em tới đó. Có hai bàn tay trước giờ anh chưa nắm may, em cũng như tình đầu vì giàu anh thương em quá. Hai ba vô anh muốn sống bên cạnh em, vui hết hôm nay nhạc bập bùng ngày mai vui tiếng. Đón em về quê sẽ ăn được nhiều món ngon, trái đất không ngừng quay tròn thì niềm vui sẽ luôn luôn còn. Cho nó hư thân em ơi, phải chăng cuộc đời này còn dài mà chưa lấy chồng, nghe lời anh suy nghĩ đi người ơi. Xanh xanh trên bầu trời ta hát ca muôn lời, vậy làm dâu chứ đâu cần gì để mai giàu to. Ba má anh đã kêu anh mày cưới đi tiền tao sẽ lo. Thôi quá tuyệt vời tụi mình là nhất trên đời. Ngày đám cưới đã toàn xin rước dâu đi về quê, pháo hoa đông đưa người thương. Đâu ai biết đâu duyên tơ hồng lại thầm mặn nồng. Hai ba vô
cưới như ngày hội. Bò dê heo quay gà dầm hội, 500 mâm bạn đầy mồi, đồ ăn vừa nóng vừa thổi. Xe chở cả hàng đoàn, theo anh về em sẽ không còn cực khổ. Nói là làm vô cái tính anh đàng hoàng, pháo hoa bấm nút là nổ. Bông kiên vàng bạc nặng cổ, người chúc đến hàng ngàn, cúi đầu ba lạy quỳ trước bàn thờ tổ. Cho em làm bà hoàng, xe nào em thích đổ đâu thì đổ. Em hỏa thì thổ, nhà là phải có ruby bì hổ. Nhớ đã hứa sẽ cưới rồi nhà, hết năm nay mà không thấy là tôi mách ba bà mang anh giờ. Tới tôi thức giấc lóng ngóng chờ ai à, mong một mai anh tới mang theo điệu hò đua gió.
nghe nói năm nay má muốn kiếm nàng dâu. Mà lâu nay anh đâu có yêu ai ngoài em đâu. Cuộc đời này anh coi như xong, vì anh giao cho em trông còn gì đâu nữa để em phải bận lòng. Ngồi xuống ba lá tay em trống tay anh treo, còn đi xe máy em ngồi sau lưng anh đèo. Giàu nghèo gì cũng sẽ hứa dắt em đi theo, sợ anh hứa lèo thì đưa tay đây mình mất queo. Trời ơi mình đã có vợ rồi, chứ có người kêu bên sân tối. Vậy là mình đã có vợ rồi, ngày nào cũng sẽ được vui. Cùng ăn cùng uống chung một giờ, cùng thức cùng ngủ chung giấc mơ. Đã có người kề tai kêu mình là chồng ơi. Tìm được nhau là do duyên trời, còn cưới được nhau là do duyên số. Về bên nhau anh nguyện đồng lòng, mình cùng dựng xây mái nhà kiên cố. Nhà trai nhà gái đêm nay đông đủ, xin mời cô dâu bắt đầu tiến vô. Nâng ly mừng đồng thanh tiếng hô, cầm micro chú rể tuyên bố. Trời ơi mình đã có giờ rồi, xuôi da hai bên cũng mở rồi. Hồi môn tặng mấy cây vàng, mừng cho sắp nhỏ nên duyên đám cưới rồi. Trời ơi mình đã có giờ rồi, có em tất cả cũng nhờ trời. Bên em mãi không có trời, đi tiếp con đường từ nay đến cuối đời. Má muốn kiếm nàng dâu, mà lâu nay anh đâu có yêu ai ngoài em đâu. Cuộc đời này anh coi như xong, vì anh giao cho em trông còn gì đâu nữa để em phải bận lòng. Ngồi xuống ba lá tay em trống tay anh chèo, còn đi xe máy em ngồi sau lưng anh đèo. Giàu nghèo gì cũng sẽ hứa dắt em đi theo nè, sợ tôi hứa leo thì đưa tay đây mình móc méo. Trời ơi mình đã có vợ rồi, sẽ có người kề bên sân tối. Có vợ rồi, ngày nào cũng sẽ được vui nhìn. Cùng ăn cùng ngủ chung một giờ, cùng thức cùng ngủ chung giấc mơ. Và có người kề tai kêu mình là chồng ơi, ơi. Trời ơi mình đã có vợ rồi, sẽ có người kề bên sân tối. Thì đó mình đã có vợ rồi, ngày nào cũng sẽ được vui nhìn. Cùng ăn cùng ngủ chung một giờ, cùng thức cùng ngủ chung giấc mơ. Và có người kề tai kêu mình là chồng ơi, ơi. Trời ơi mình đã có vợ rồi. Thuyền qua ta bước chung nhịp cầu, cơn mưa hạnh phúc đã đưa mình đến bên nhau, cho hai chúng ta có một tình yêu nhiệm màu. Em đừng có xỉnh tiền mừng cưới chưa vui, đêm nay ta sẽ đồng phòng hoa chúc bao vui. Tranh thủ ra năm làm thêm cái đám thôi nồi, xuất sắc em ơi hay ta lại nhất.